có một đất Thanh Hóa, nở trời ban địa thế độc tôn, sông Đơ, sông Mã, sầm sơn giao hòa. Đã đến lúc con người khơi mở tiềm lực sông biếc biển xanh, khai phóng vượng khí của vùng đất huyết mạch. Tại nơi địa vị giao thoa độc bản, nơi kỳ quan kiến trúc thế giới quyện hòa trong chất Miami sôi động, những tuyến phố náo nhiệt, điểm đến của các hoạt động lễ hội phồn hoa bên sông, hệ thống tiện ích đỉnh cao cùng vô vàn trải nghiệm sống bất tận, đã đến lúc cùng kiến tạo niềm kiêu hãnh mạnh mẽ đón chào thành phố nghỉ dưỡng đa sắc màu, kế sông kề biển, mảnh ghép trong quần thể hơn 1.260 hectare. Sun Group sẽ quy hoạch tại sầm sơn Thanh Hóa. Sun Riverside Village, sông xanh, sóng biếc, sống sang.